Ở tập trước chúng ta đang dừng ở đoạn làm thế nào mà bà Đào biết con gái mình là Văn Tĩnh có bạn trai? Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Chúng ta tiếp tục tìm hiểu nha. Bà Đào trả lời, à không, thực sự là hôm đó tôi muốn vào phòng con bé tìm chai dầu gió. Nhưng không ngờ, tìm dầu gió rồi sao à? Bà tìm thấy gì? Rồi vô tình phát hiện trong phòng nó có một hộp giày mới. Nhìn hộp giày đó trông rất thời thượng. Cái nhãn hiệu đó tôi cũng không nhận ra. Vậy sao? Tôi có một người bạn mở cửa hàng giày nam, nên liền chụp ảnh gửi cho bạn tôi xem thử. Sau khi xem, bạn tôi nói đôi giày đó giá tận 2-3 nghìn tệ. Có giày hơn 40. Đó không phải cỡ giày con gái đi, cũng không phải cỡ của tôi. Ồ, vậy đây là giày của đàn ông. Thì ra món quà sinh nhật mà cô chuẩn bị cho bạn trai đã để lộ chuyện tình cảm của mình. Văn Tĩnh lộ vẻ mặt thì ra là vậy. Và bà Đào sau khi biết con gái có bạn trai cũng tỏ ra rất bình tĩnh, cũng không làm ầm lên ngay, mà chọn cách lén xem điện thoại của con gái, tìm cách liên lạc của đối phương. Đúng là dương đồng kích tây mà. Và sau khi kết bạn WeChat thành công với đối phương, bà Đào lập tức đưa ra những câu hỏi kinh điển. Bà đã nói chuyện với cậu bé đó rồi à? Nói rồi. Bà đã nói những gì? Tôi hỏi cậu ta về công việc hiện tại, hoàn cảnh gia đình. Hoàn cảnh gia đình sao? Có nhà cửa không? Bao nhiêu tuổi? Đúng vậy. Sống ở đâu? Gia đình có mấy người? Đúng, giống như điền vào tờ khai vậy. Rất giống. Thì người lớn chúng tôi chẳng phải đều như vậy sao? Vậy sau khi điền xong tờ khai đó, bà cho cậu ấy bao nhiêu điểm? Có đạt không? Không đạt. Bà Đào hỏi một lèo. Tất cả những câu hỏi mà các bà mẹ vợ trên đời đều muốn hỏi. Và đối phương cũng rất thành thật trả lời. Đối mặt với câu hỏi của mẹ bạn gái, bạn trai của Văn Tĩnh đã trả lời răm rắp, không hề che giấu một chút nào cả. Nhưng điều cậu không biết là sự thành thật của cậu không hề khiến bà Đào nhìn cậu bằng con mắt khác, mà ngược lại còn chấm cho cậu một điểm không đạt. Nghe mẹ nói đã lén gặp bạn trai mình, Văn Tĩnh không thể tin nổi. Cô lớn tiếng hỏi mẹ. Mẹ, sao mẹ có thể làm vậy? Sao mẹ không nói với con một tiếng? Nói với con rồi, mẹ còn gặp được nó không? Bà Đào trả lời với vẻ may mắn thầm. Bà Đào nói với MC. Bạn trai của con gái bà nhân phẩm không tốt, là một tên lừa đảo chính hiệu, một tên lưu manh. Cậu ta chỉ muốn lừa gạt tình cảm của con gái bà thôi. MC cảm thấy rất kỳ lạ. Tại sao chỉ gặp một lần, bà Đào lại đưa ra đánh giá như vậy về đối phương? Bà Đào trả lời rằng sau khi gặp mặt, thái độ của cậu ta rất lấc cấc, không có dáng ngồi tử tế, giọng điệu nói chuyện còn cực kỳ thiếu tôn trọng bà. Vì vậy, bà cho rằng cậu ta chính là người như thế. Nghe mẹ nói xấu bạn trai mình như vậy, Văn Tĩnh lập tức không vui. Cô phản bác rằng hoàn toàn không phải như vậy. Nhân phẩm của bạn trai cô không có vấn đề gì, tuyệt đối không giống như lời mẹ cô nói. Vậy sự thật rốt cuộc là thế nào? Giữa bà Đào và Văn Tĩnh ai đúng ai sai? Để làm rõ ràng sự thật này, chương trình đã mời đến người đã được liên hệ từ trước. Bạn trai của Văn Tĩnh, Vũ Trạch. Chàng trai có ngoại hình thư sinh trước mặt là Vũ Trạch. Để Văn Tĩnh không còn khó xử, cũng để bà Đào không còn làm phiền mình, Vũ Trạch đã đến trường quay. Và những lời nói tiếp theo của cậu cũng đã giải đáp thắc mắc cho tất cả mọi người có mặt. Vũ Trạch, kể cho chúng tôi nghe đi. Lúc đó ba ấy đã gửi cho cậu một định vị. Vâng, lúc đó cô ấy có gửi cho cháu một định vị. Thực ra trong lúc nói chuyện qua WeChat, thái độ của cô ấy với cháu đều có thể nhận ra. Thực ra cô ấy không mấy thiện cảm với cháu. Nhưng cháu nghĩ lại, cô là mẹ của Tính. Cháu đến cũng là để thể hiện sự tôn trọng. Dù gì cháu cũng đang hẹn hò với con gái của cô mà. Cháu đến gặp một lần cũng là điều nên làm. Rồi sau khi cháu đến, cô ấy cứ ngồi đó không nói một lời nào, liền tỏ thái độ với cháu. Sau đó cháu và cô ấy nói chuyện. Tôi tỏ thái độ với cậu. Ban đầu cháu đã nói chuyện rất tử tế. Cháu vừa đến đã nói cháu chào cô ạ. Rồi cô ấy nói thẳng với cháu. Cô ấy nói cái gì mà, cậu tự xem lại bản thân mình đi. Công việc 1 tháng được bao nhiêu? Sau này có nuôi nổi con gái tôi không? Sau đó cô ấy nói 1 tháng cháu bây giờ đang phải thuê nhà, rồi cũng không có nhà cửa gì cả. Cô ấy nói rất lớn tiếng, mọi người biết không? Hiệu suất thật cao, mông còn chưa nóng, đã hỏi bao nhiêu là câu hỏi. Đúng vậy, cậu ta không xứng sao? Cậu ta không xứng. Được rồi. Lúc đó trong nhà hàng đang có mấy người. Cô ấy lại nói lớn tiếng như vậy. Cháu cảm thấy thật sự quá khiến người khác tức giận. Vậy sau đó cậu có nói lời nào hỗn xược không? Cháu không có. Lúc đó tức giận thì tức giận, nhưng cháu nghĩ lại,
Bây giờ cháu nghĩ lại, cháu thấy những lời cô ấy nói vẫn đúng, nhưng cháu cảm thấy làm vậy rất thiếu tôn trọng người khác. Đúng vậy. Thì ra Vũ Trạch không hề tệ như lời bà Đào nói. Tất cả mọi người có mặt đều hiểu ra, đó chẳng qua chỉ là thành kiến của bà Đào đối với Vũ Trạch. Nguyên nhân là vì bà cảm thấy Vũ Trạch không xứng với con gái mình. Vũ Trạch không xe, không nhà, công việc không ổn định. Bà tuyệt đối sẽ không bao giờ đồng ý cho hai người họ ở bên nhau. Vậy nên đối với sự ghét bỏ của bà Đào, Vũ Trạch cũng có thể cảm nhận được một cách rõ ràng. Cậu nói với bà Đào bằng vẻ mặt kiên định và giọng điệu chậm rãi. Thưa cô, cháu biết cô rất không hài lòng về cháu, vì cháu không có xe, không có nhà, thu nhập không cao. Nhưng cháu muốn nói với cô rằng, cháu không trộm cắp, không cướp giật. Cháu dựa vào đôi tay của mình để đi lên từng bước một. Cháu không thấy có gì phải xấu hổ cả. Không ai sinh ra đã giàu sang, cũng không ai phải chịu cảnh nghèo khó cả đời. Cô có thể chê cháu nhỏ bé, nhưng cô không thể sỉ nhục nhân cách của cháu. Dựa vào đâu mà cô luôn miệng nói cháu lừa gạt con gái cô, nói cháu dụ dỗ con gái cô. Cháu quen cô ấy đều rất đàng hoàng, tử tế, chưa từng làm nửa điều gì như cô nói. Cháu kính trọng người già, cũng mong cô có thể thương người trẻ. Vũ Trạch đáp lại những lời vu khống của bà Đào một cách bình tĩnh nhưng cương quyết. Tuy nhiên, bà Đào hoàn toàn không nghe lọt tai nửa lời. Bà thấy đối phương còn dám lên chương trình, ngồi ngay cạnh con gái mình để đối đầu với bà, thì không nén nổi lửa giận. Cô ơi, cô có biết không? Cậu đừng gọi tôi là cô, tôi không gánh nổi đâu. Cô có biết tính luôn, nhìn cậu kìa, luôn chống đối cô như vậy là vì sao không? Đều là vì, cậu không cần phải nói với tôi, cô ấy ở bên cháu tất cả đều là vì cô biết không? Vì tôi. Cô có biết tại sao cô ấy ở bên cháu không? Tất cả là vì cô đấy. Cô biết không? Là vì cách cô quản giáo cô ấy. Là vì cậu lừa nó, cậu dụ dỗ nó. Cháu lừa cái gì à? Cô nói cho cháu biết đi. Cậu kinh nghiệm xã hội nhiều. 2 năm nay cháu đảm bảo cháu chưa từng lừa dối Tĩnh một lần nào. Anh ấy không lừa dối con. Cậu nói thế ai tin? Chưa từng lừa dối. Lời của con gái mình, cô không tin sao? Lời của cháu cô có thể không tin. Tôi không muốn nghe cậu nói, nhưng cô hãy hỏi chính con gái của mình đi ạ. Tôi thấy ác ý của cậu rồi. Thưa cô, xin hãy, bây giờ cháu gọi cô một tiếng cô. Cậu đừng gọi tôi là cô. Tôi không gánh nổi đâu. Là sự tôn trọng cháu dành cho bậc trưởng bối như cô. Nhưng xin cô đừng công kích cá nhân cháu nữa. Thật sự đấy. Cháu mong cô có thể, với tư cách người lớn, hãy tôn trọng người khác một chút được không ạ? Ban đầu, bà Đào tìm đến Vũ Trạch chính là hy vọng đối phương sẽ biết khó mà lui. Thế nhưng, điều bà không ngờ là những lời nói khi đó không như không đả kích được cậu. Mà bây giờ cậu ta còn ngồi đối diện bà, lớn tiếng với bà. Bà Đào càng nghĩ càng tức. Bà không kìm được mà bắt đầu công kích cá nhân Vũ Trạch. Thưa cô, cậu tự xem cậu có xứng với con bé nhà tôi không? Xin hãy tôn trọng cháu một chút được không thưa cô? Cậu nhìn cánh tay của cậu đi, rồi nhìn con bé nhà tôi đi. Cậu có xứng không hả? Phải nói rằng phương pháp của bà Đào rất hiệu quả. Những lời nói này của bà đã chọc trúng tim đen khiến Vũ Trạch không kịp phản bác. Trong lòng Vũ Trạch cũng vô cùng ấm ức. Vốn tưởng nói chuyện tử tế với đối phương thì việc giao tiếp giữa hai bên có thể hòa hoãn hơn. Ai ngờ mẹ của bạn gái hoàn toàn không nói lý lẽ, còn cố tình xoáy vào điểm yếu của mình. Mặc dù nội tâm cậu cũng đủ mạnh mẽ, nhưng cũng không thể chịu nổi sự công kích như vậy. Này lúc Vũ Trạch còn định tiếp tục phản bác, chuyên gia ngồi bên cạnh không thể nhìn nổi nữa. Những lời bà Đào vừa nói rất khó nghe. Tôi nghe mà tôi cảm thấy rất khó chịu. Những kiểu công kích ngoại hình cá nhân như vậy rất thấp kém, tôi hoàn toàn không tán thành. Vì vậy, tôi không muốn nói thêm với bà Đào về những chuyện này nữa. Sự tôn trọng là đến từ hai phía. Nếu vì lợi ích của bản thân mà quên đi cách đối nhân xử thế cơ bản, thì kết quả thường sẽ không như ý muốn. Bà Đào quá nôn nóng muốn Vũ Trạch rời xa con gái mình, đến nỗi không ngần ngại công kích cá nhân. Nhưng điều bà không biết là việc làm đó thực chất là tự làm mất mặt mình, cũng là nêu một tấm gương không tốt cho con gái. Đúng như câu nói nhân của tuần hoàn, con người vẫn nên tích chút đức thì hơn. Thấy mẹ sỉ nhục bạn trai mình như vậy, Văn Tĩnh thực sự không thể nhịn được nữa. Cô lớn tiếng trách mắng mẹ. Tại sao lại làm tổn thương người khác như vậy? Tại sao lúc nào cũng độc đoán như thế? Mẹ có biết rằng mối quan hệ của con chính là bị mẹ phá hoại như vậy không? Nghe Văn Tĩnh nói vậy, MC hỏi rốt cuộc chuyện là thế nào. Văn Tĩnh cho biết thực ra cô và Vũ Trạch đã chia tay rồi. Vào 2 tháng trước là Vũ Trạch đề nghị chia tay, và phần lớn nguyên nhân là do mẹ cô. Vì sau khi mẹ biết cô hẹn hò, liên tục nhắn tin quấy rối Vũ Trạch. Chỉ cần không thấy cô là bà lại lập tức gọi điện cho cậu ấy, bất kể ngày hay đêm. Điều này khiến Vũ Trạch khổ không kể xiết. Bây giờ hai người đã chia tay rồi, mẹ con nói những lời hỗn xược với người ta. Cô thực sự không thể chịu đựng được nữa. Lời của Văn Tĩnh khiến mọi người có mặt đều sững sờ.
Sau đó, bà Đào tỏ vẻ không tin. Hai đứa không thể nào chia tay được. Con đối xử tốt với nó như vậy, còn mua cho nó đủ thứ. Có phải hai đứa đang định lừa mẹ không? Bề ngoài nói với mẹ là chia tay rồi, thực chất là lén hẹn nhau cùng đi Hàng Châu. Bà Đào hỏi con gái với vẻ không thể tin nổi. Kết quả là bà càng nói càng kích động. Nói gì chứ? Bà Đào, bà làm gì vậy? Bà làm gì thế? Không phải. Vô dụng. Cậu đi đi. Bà buông ra trước đã. Bà buông ra. Cậu xuống đây cho tôi. Mẹ, bà buông ra trước. Bà Đào, bà tin tôi. Bà buông ra trước. Có phải tôi nói trúng tin đen của các người rồi không? Tôi giúp bà. Tôi giúp bà. Có phải cậu ta và con gái bà? Lát nữa tôi giúp bà. Tôi biết rồi. Chiếc giày còn lại đã rơi rồi. Điều bà nghĩ trong lòng, tình huống tồi tệ nhất đã xảy ra, phải không? Bình tĩnh. Nào, bà buông tay ra trước. Buông tay ra. Được rồi, mẹ. Tốt, nào. Con gái, nào. Đỡ mẹ qua đây. Mẹ đừng khóc nữa. Đừng khóc. Mẹ đừng khóc nữa, con không nói là sẽ đi với anh ấy không lừa con. Con thật sự. Bà ngồi xuống trước đã, tôi sẽ giúp bà giải quyết chuyện này. Chúng ta đã đến đây hôm nay, thì chúng ta hãy làm rõ chuyện này, được không? Nào, ngồi. Văn Tính, con ngồi xuống trước đi. Văn Tính, con ra ghế ngồi đi. À, nhân viên lấy giúp tờ giấy, lau cho mẹ. Con nói xem, bao nhiêu năm nay mẹ có dễ dàng không? Vậy mà con vì nó. Con không vì anh ấy mà đi, mà con lại đi theo nó. Bà Đào, thấy mẹ kích động như vậy, Văn Tính cũng không tiện nói thêm gì nữa, chỉ có thể không ngừng an ủi mẹ. Còn Vũ Trạch thấy vậy, cũng cầm lại marker dâu, chân thành nói: thưa cô, cháu và Văn Tĩnh thật sự đã chia tay rồi. Trong đó, một phần lớn nguyên nhân đúng là vì cô, bởi vì cô thường xuyên nhắn tin cho cháu, khiến tâm trạng cháu rất phiền muộn. Lúc ấy, hai đứa con hẹn hò, thường xuyên xảy ra cãi nhau. Lâu dần cả hai chúng cháu đều cảm thấy rất mệt mỏi, trong lòng đều có ý định từ bỏ. Sau đó, cả hai lại có ý định phấn đấu cho sự nghiệp nên mới chia tay trong hòa bình. Hôm nay cháu đến đây, chủ yếu là để kết thúc mọi chuyện. Hy vọng cô và Văn Tính sau này có thể hòa hợp với nhau. Có chuyện gì thì hãy giao tiếp nhiều hơn. Cháu biết cô chỉ là quá yêu Văn Tính, quá quan tâm đến Văn Tính, nên mới có nhiều hành động thiếu lý trí như vậy. Vì vậy, cháu sẽ không trách cô đâu. Nói xong, Vũ Trạch rời khỏi trường quay. Chuyên gia nói với bà Đào, có lẽ chính bà cũng không nhận ra, tình yêu của bà đã dành cho con gái mình tạo nên một chiếc lồng giam kiên cố. Vì vậy, bà phải học cách để con bé ra ngoài bay lượn một chút rồi. Vậy cuối cùng, bà Đào có đồng ý cho con gái đến Hàng Châu không? Và Văn Tĩnh có kiên quyết muốn đến Hàng Châu không? Chúng ta hãy cùng xem nhé. Mời lựa chọn. Bà Đào, mời lựa chọn. Sau này con đến Hàng Châu, con sẽ đón mẹ qua. Con không phải là không cần mẹ. Vậy thì, đến ngày đó con phải tự chăm sóc bản thân cho tốt. Con gái lớn rồi. Con gái lớn thật rồi. Tôi chưa từng thấy một người con gái nào mà lại không quan tâm, không yêu thương mẹ mình cả. Yên tâm đi, huống hồ gì cô ấy còn là con gái của mẹ nữa. Về nhà đi. Con đã 24 tuổi rồi. Không sao đâu, con là người lớn rồi. Sau này để con chăm sóc mẹ nhé. Cuối cùng của video, bà Đào cuối cùng đã chọn cách buông tay. Có lẽ bà cũng đã nhận ra rằng bà không thể bảo bọc con gái cả đời, mà phải để con học cách tự lập bay lượn. Nhân danh tình yêu dễ khiến nhiều bậc cha mẹ trở nên độc đoán hơn. Nhưng liệu tình yêu có thể trở nên ngột ngạt không? Các bạn xem trước màn hình, có ủng hộ việc Văn Tĩnh đến Hàng Châu không? Về vấn đề này, bạn có suy nghĩ gì? Hãy để lại ý kiến của mình tại phần bình luận. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.